Xin chào mọi người! Lại là Dung đây, Dung rất vui khi được gặp lại mọi người trong vlog lần này của Remitano. Các bạn thân mến, nếu bạn đã biết về Bitcoin mà lại chưa hiểu về Oncoin thì quả là một sự thiếu sót lớn. Chiếm khoảng 40% tổng vốn hóa thị trường crypto, nhưng Oncoin lại có tới hơn 4.000 đồng coin đang được lưu hành, một con số thực sự đáng kể. Trong video lần này, Dung sẽ giúp các bạn hiểu rõ về Oncoin là gì và mối quan hệ của chúng với Bitcoin một cách đơn giản và dễ hiểu nhất. Nếu thích video này, các bạn nhất định phải like và subscribe kênh đó nha. Và nhớ xem đến cuối video nhé, vì chúng ta sẽ có kết quả trúng thưởng mini game kỳ trước. Altcoin là tên gọi chung của mọi loại tiền mã hóa còn lại trong thị trường crypto, ngoại trừ Bitcoin, ví dụ như Ether, Tether, Cardano, Polkadot, Ripple, Litecoin và Bitcoin Cash. Bitcoin và Altcoin đều được sinh ra và lớn lên trên nền tảng công nghệ blockchain. Bitcoin được khai sinh vào năm 2009, mở ra một kỷ nguyên mới của tiền điện tử. Các altcoin cũng được sinh ra sau đó ít lâu. Vậy, câu hỏi đặt ra là chúng có quan hệ thế nào với Bitcoin? Câu trả lời khá là đơn giản. Bitcoin là đồng tiền điện tử được sinh ra trên nền tảng blockchain. Cha đẻ của Bitcoin là Satoshi Nakamoto, cũng chính là người sáng tạo ra nền tảng blockchain. Nhiều người còn gọi đây là ông tổ của crypto. Danh tính của ông hiện nay vẫn là một điều bí ẩn. Chỉ có Bitcoin là ngày càng tăng giá và được nhiều tổ chức lớn trên thế giới sử dụng như một vật lưu trữ có giá trị. Tuy nhiên, Bitcoin không hề chi phối độc quyền công nghệ blockchain. Điều đó có nghĩa là ai cũng có thể tạo ra các đồng tiền điện tử khác dựa trên công nghệ nền tảng này, và mỗi loại tiền điện tử được sinh ra đều có mục đích sử dụng riêng với ý đồ của người tạo ra nó. Các bạn vẫn còn nhớ chúng ta đã có lần nói về Ethereum và Ether rồi chứ? Ether là đồng altcoin có vốn hóa lớn thứ hai trong giới crypto và được mệnh danh là hoàng hậu của các đồng coin. Các bạn có thể xem lại video đó ở đây nè. Ngoài ra, chúng ta còn có hàng ngàn đồng altcoin khác, trong đó có những cái tên đã đi vào lịch sử như Bitcoin Cash, người anh em cùng cha khác mẹ của Bitcoin, được tạo ra với mục tiêu tăng tốc độ xử lý giao dịch với mức phí thấp hơn so với Bitcoin. Litecoin cũng là một người họ hàng xa có nguồn gốc từ Bitcoin với ý tưởng gần giống như Bitcoin Cash. Nếu như Bitcoin được mệnh danh là vàng, thì người họ hàng Litecoin lại được mệnh danh là bạc trong thế giới crypto. Monero, đồng coin cho phép người dùng giao dịch một cách ẩn danh và không thể truy ra được danh tính của người giao dịch. Đây là đồng tiền điện tử được giới mafia rất ưa chuộng để giao dịch trong môi trường dark web. Dogecoin, đồng coin có biểu tượng giống như chú chó Shiba cực kỳ dễ thương luôn nè. Đây cũng là đồng coin có mức giá tăng kỷ lục chỉ vì một tweetbot đơn giản của tỷ phú Elon Musk. Và trong các altcoin còn có một thể loại coin có cái tên gọi khá bốc mùi, đó chính là shitcoin. Đây là những đồng altcoin được tạo ra theo trào lưu của Bitcoin và hầu như không có mục đích sử dụng rõ ràng. Các bạn nên cẩn thận và cân nhắc kỹ lưỡng trước khi đầu tư vào các shitcoin nhé. Và ngoài ra còn rất nhiều các đồng altcoin khác mà chúng ta không thể nói hết một lúc được. Thế giới crypto thật muôn màu phải không cả nhà? Nếu các bạn muốn đầu tư vào altcoin thì chắc chắn phải chú ý đến giá của Bitcoin, vì biến động giá của các đồng altcoin thường phụ thuộc rất nhiều vào giá của Bitcoin đấy. Để giúp các bạn có thể hiểu rõ về các quy luật cơ bản này, hôm nay Dung sẽ gọi điện cho một crypto trader chuyên nghiệp để hỏi trực tiếp. Đó chính là anh Nguyễn Hữu Đức, người thường xuyên cung cấp những bài viết phân tích thị trường mà mọi người thường xem trên forum Remitano đó. Chào anh Đức, rất vui khi được anh nhận lời đến với vlog số 4 của Remitano. Khán giả của Remitano đang có rất nhiều câu hỏi về Oncoin ạ. Xin chào Dung và các nhà đầu tư của Remitano. Mình tên là Đức và hôm nay rất vui là được đến với cái vlog thứ tư của Remitano này. Anh Đức ơi, anh có thể cho mọi người biết về mối tương quan về giá của Oncoin và Bitcoin được không ạ? Và vì sao chúng ta phải quan tâm đến vấn đề này khi đầu tư vào Oncoin? Rồi, cái câu hỏi này thì có hai ý. Thứ nhất là về cái mối tương quan giữa Oncoin và Bitcoin. Thì ở trên màn hình này, các nhà đầu tư cũng thấy là trong thời kỳ đợt tăng giá vừa rồi thì Bitcoin và một số các altcoin có cái mối tương quan với nhau rất là tốt. Thì ở đây các anh chị cũng thấy là đây là thống kê trong vòng một năm vừa qua thì Bitcoin đã tăng gần 800%. Còn một số cái altcoin có mức tăng trưởng rất là mạnh như ETH thì khoảng là 1.400%, BNB 2.600%, ADA khoảng 3.700%. Thì các anh chị cũng rõ ràng thấy là trong thời kỳ tăng giá thì Bitcoin tăng trưởng mạnh, cũng có những cái altcoin kéo theo những cái altcoin tăng trưởng rất là tốt. Thì không phải tất cả các altcoin đều có mức tăng trưởng giống nhau, nhưng chúng có sự tương quan với nhau. Có những altcoin thì tăng rất là mạnh và có những altcoin thì tăng tương đương với Bitcoin. Cái câu hỏi thứ hai, vì sao các nhà đầu tư
thì cần quan tâm đến cái mối tương quan giữa altcoin và Bitcoin. Các nhà đầu tư cũng thấy là trong thời kỳ vừa rồi Bitcoin tăng rất mạnh, cũng có những cái altcoin tăng. Tuy nhiên là các altcoin nó không phải tăng đồng loạt, đồng đều như nhau, mà có những altcoin tăng mạnh và có những altcoin tăng yếu, thậm chí có những altcoin không tăng lại còn giảm. Vì vậy các nhà đầu tư phải quan tâm đến các altcoin để biết được những altcoin nào là altcoin tốt và những altcoin nào có cái mức độ rủi ro nó cao, để từ đó chúng ta có thể là tránh được những cái rủi ro từ thị trường và chọn cho mình những cái cơ hội đầu tư những cái altcoin tốt. Em thường thấy các bài phân tích thị trường của anh hay đề cập đến thuật ngữ mùa altcoin. Anh có thể cho mọi người biết mùa altcoin là gì không? Và làm thế nào để nhận biết được mùa altcoin sắp đến? Cái thuật ngữ mùa altcoin này thì có nhiều nhà đầu tư và rất nhiều người khi tham gia vào thị trường cryptocurrency thì đều biết đến đó. Thì cái mùa altcoin thì các anh chị cũng có thể là hiểu đơn giản trên cái màn hình mình share đó. Các anh chị thấy là khi mà vào những cái mùa altcoin thì những cái altcoin nó đồng loạt nó tăng rất là mạnh, và có những cái mức tăng trưởng thực sự là nó điên loạn, có nghĩa là có những altcoin tăng đến 3.000%, 4.000%. Đây, các bạn quan sát trên cái biểu đồ của Bitcoin thì một trong những cái dấu hiệu nhận biết mùa altcoin đó là chúng ta sẽ dựa vào Bitcoin. Thì ở những cái thời điểm mà thị trường tích lũy hoặc là Bitcoin có những cái sóng điều chỉnh sau những cái xu hướng tăng rõ rệt, các anh chị thấy những cái phần mà mình tô màu xanh này, thì đây chính là những cái phần mà sau khi Bitcoin đã điều chỉnh và tạo đáy thì các nhà đầu tư có thể chờ đợi và nhìn nhận những cái vùng giá này là những cái vùng mà chúng ta có thể là báo hiệu trong một mùa altcoin sắp tới, để chúng ta tiếp tục bám theo thị trường và kiếm được lợi nhuận ở những cái altcoin có khả năng sinh lời nó tốt hơn. Cái yếu tố thứ ba là chúng ta sẽ dựa vào vốn hóa của thị trường để nhận biết được mùa altcoin sắp tới hay chưa. Thì trên biểu đồ các anh chị cũng thấy là trên CoinMarketCap mà cái tổng vốn hóa thị trường, cái dữ liệu này nó cũng khá là quan trọng. Khi mà cái vốn hóa thị trường này nó tăng mà cái vốn hóa của Bitcoin này nó không tăng hoặc là nó đi ngang, thậm chí nó giảm nhẹ, thì chính xác cái điều đó nó cho chúng ta thấy được là altcoin đang có sự quan tâm của rất nhiều các nhà đầu tư, và đó cũng là những cái dấu hiệu để chúng ta nhận biết được là mùa altcoin sắp đến, mà chúng ta có thể là tìm những cái altcoin tốt để tham gia vào thị trường. Đó cũng là những cái nhận biết được cái dấu hiệu tốt nhất để chúng ta tìm ra được những cái altcoin tốt nha. Anh có thể chia sẻ một ít kinh nghiệm của mình cho khán giả trong việc tối đa hóa lợi nhuận đầu tư trong mùa altcoin không ạ? Để tối đa hóa lợi nhuận cho các nhà đầu tư thì trước hết các nhà đầu tư phải có kiến thức và hiểu được cái bản chất của thị trường cũng như những cái ưu nhược điểm của cái mùa altcoin này là gì. Thì trước hết là mình chia sẻ những cái ưu nhược điểm của cái mùa altcoin trước để cho các nhà đầu tư có thể nhìn nhận được nó một cách khách quan nhất, rồi sau đó mình mới đưa ra những cái quyết định là có tham gia thị trường và có tham gia vào cái mùa altcoin này hay không. Thì thứ nhất, cái ưu điểm mà đó là cái khả năng sinh lời cao ở cái mùa altcoin này. Cái thứ hai là cái biên độ và dẫn đến chúng ta có thể là kiếm được lợi nhuận nhanh chóng với cái sự hỗ trợ của cái đòn bẩy nhân 2, nhân 3, thậm chí nhân 5, nhân 10. Tuy nhiên ở những cái ưu điểm đó thì chúng cũng có những cái nhược điểm. Nếu các nhà đầu tư mà không hiểu rõ được những cái nhược điểm này thì cũng rất dễ khiến các nhà đầu tư dẫn đến thua lỗ. Đó là khi mà thị trường đã tăng cao, đúng không? Vào cái mùa altcoin thị trường đã tăng cao rồi thì rất dễ khi tham gia vào một cái vị trí mà không tốt, các nhà đầu tư không hiểu thì sẽ dẫn đến đu đỉnh và lòng tham trỗi dậy, thì có thể là dẫn đến tránh tài khoản và thậm chí là thua lỗ rất là lớn. Cái kinh nghiệm mà mình muốn nói với các anh chị, muốn chia sẻ với các anh chị và các nhà đầu tư, đó là chúng ta cần phải thứ nhất là tìm hiểu kiến thức, phải hiểu rõ những cái thuật ngữ ở cái mùa altcoin đó nó như thế nào, và hiểu được cái ưu nhược điểm của thị trường đó, và biết nắm bắt thời cơ để mình tham gia vào thị trường để sinh lời cao. Giống như lúc nãy mình có thể chia sẻ ở cái biểu đồ của Bitcoin cũng như biểu đồ của các altcoin đó, thì ở những cái vị trí mà điều chỉnh sóng hồi, sóng điều chỉnh đó, các anh chị cũng phải biết được về phân tích kỹ thuật những cái vùng nào mình cần mua vào và những cái vùng nào mình cần đứng ngoài thị trường chờ đợi. Một cái mà để giúp cho các anh chị các bạn có thể là gia tăng cái lợi nhuận tốt ở thị trường này
cũng như là một cái kinh nghiệm để giúp cho các anh chị kiếm được cái lợi nhuận nó tốt hơn, đó là các anh chị có thể là sử dụng cái đòn bẩy của thị trường. Thì ở đây cụ thể là trên sàn Remitano, để mình chia sẻ màn hình cho các anh chị hiểu rõ hơn nha. Mọi người thấy ở cái chia sẻ ở trên màn hình của sàn Remitano thì khi các anh chị đăng nhập vào, các anh chị vào phần chỗ invest, chỗ này là đầu tư, thì các anh chị sẽ thấy những cái danh sách altcoin mà đang được niêm yết trên cái sàn Remitano. Thì đây là một số cái altcoin tốt cũng đã được sàn đã kiểm định qua và có những cái vốn hóa nó tốt trên thị trường, được nhiều nhà đầu tư quan tâm, thì sàn cũng đã list lên đây để cho các anh chị nào quan tâm có thể là giao dịch nó một cách dễ dàng. Thì ở đây ví dụ như thể các anh chị có thể quan tâm đến đồng Binance đi, thì khi các anh chị tham gia đầu tư thì ở trên sàn họ cũng có thứ nhất là nếu mà các anh chị để chế độ để bình thường này thì normal thì các anh chị có thể là giao dịch được, nhưng mà nếu mà các anh chị có muốn tăng cái lợi nhuận của mình lên, hoặc là các anh chị tìm kiếm được những cái cơ hội giao dịch nó tốt, cái khả năng, cái xác suất nó cao, thì mọi người hoàn toàn có thể sử dụng cái mức đòn bẩy nhân 2 lên thì để gia tăng cũng như thể là giúp cho cái lợi nhuận của mình tăng trưởng nó tốt hơn ở trên sàn Remitano nha. Thì Remitano cũng được rất nhiều các anh chị và các bạn quan tâm ở hiện tại ở Việt Nam. Thì đây là những cái mà mình cũng muốn chia sẻ cho các anh chị về những gì mình biết về cái kinh nghiệm mà giao dịch trong mùa altcoin. Xin cảm ơn anh Đức với những chia sẻ quý báu của mình. Rất mong được gặp lại anh trong các mùa vlog kế tiếp. Cuối cùng, chúng ta sẽ cùng đến với phần hấp dẫn nhất trong chương trình ngày hôm nay, đó chính là mini game. Dung đã có trong tay tên của bạn sẽ nhận được phần quà may mắn trong mini game của video kỳ trước với chủ đề biểu đồ nến là gì. Đáp án chính xác cho câu hỏi khoản đầu tư margin 2x của tấm trên Remitano đã tự động bị thanh lý khi tấm lỗ tối đa bao nhiêu phần trăm? Là 41%. Hai người chơi may mắn trả lời chính xác câu hỏi đó là bạn Tommy Đào với username Remitano là Si Chum Ham Vui và bạn Đồng Huy Hoàng với username Remitano là Đông Huy Hoàng 2005. Mỗi bạn sẽ nhận được ngay 10 USDT vào ví Remitano chỉ trong vài ngày tới thôi. Hy vọng video kỳ này đã đem đến cho các bạn nhiều thông tin hữu ích. Nếu bạn thích video này, hãy like và subscribe kênh YouTube của Remitano để nhận được thông báo khi có video mới nha. Hẹn gặp lại các bạn vào số tiếp theo.